Xin chào các bạn. Hôm nay mình đang lọt giữa một cái cánh đồng hoa cỏ lau. Vị trí là ở ngay chỗ dưới chân cầu Giao Thủy. Nên ở đây nó tạo thành một cái vườn hoa rất rộng, rất đẹp. Mình sẽ quay một vòng cho các bạn xem. Ở xa xa kia là cây cầu Giao Thủy. Hoa cỏ lau đung đưa trước gió. Ở đây mình đi chụp hình cưới hoặc là mình đi chơi nhóm bọn mà ra mình chụp hình cũng rất đẹp. Xa xa là mai, còn gần gần là hoa cỏ lau cũng màu trắng. Nói chung tạo nên một cảnh tượng quá đẹp. Mình cận cảnh để cho các bạn xem một cái bông hoa nó như thế nào này. Này, rất mềm các bạn, mềm mượt, giống như cọng lông tơ ấy. Nên mình cách là mình lột một bó hoa, mình cạo vô một cái châm khẩu thì cũng rất là đẹp. Thank you.
đặt tên cho dòng sông như tên em đi vào nỗi nhớ. Con sông quê mềm như lụa, anh mãi gọi ơi thu buồn, mãi gọi ơi thu. Dòng sông xanh bên bờ rau xanh, tay em hái lá dâu non, tay em chăm nong thắm nhỏ, tay đưa thoi dệt lụa dệt tình yêu thương. Tầm răng tơ cho lòng tơ rằng đến quê mình ta chẳng muốn về, rằng đến quê mình ta chẳng muốn về. Ai đặt tên cho dòng sông như tên em đi vào nỗi nhớ. Sông quê mềm như lụa, anh mãi gọi ơi thu buồn, mãi gọi ơi thu buồn, thu buồn ơi. Hay thì hãy like và đăng ký kênh để ủng hộ cho mình tiếp tục ra những cái clip tiếp theo. Không nỡ bứt một hoa một đêm về các bạn, để cho nó đẹp một cách tự nhiên.